Chào các bạn, mình là Giang. Dựng cầu thang thẳng thì dễ, nhưng để tạo một khán đài giật cấp, bo cong mượt theo Bezier curve và tự động cập nhật thông số, chúng ta bắt buộc phải dùng thuật toán lọc. Hôm nay, tôi sẽ bóc tách trái tim của setup này dùng Rebit Zone. Thay vì làm tay, ta sẽ yêu cầu Blender tự đọc index, xử lý logic và tự động extrude khối qua từng vòng lặp. Chú ý kỹ luồng dữ liệu, cắm sai một giây là vỡ lưới toàn bộ. Bắt đầu thôi. Để bắt đầu, chúng ta cần một đường cong Bezier. Vào Edit Mode, nhấn A để chọn tất cả. Nhấn V để chuyển những cái tay đòn của đường cong sang chế độ Vector. Lúc này đường cong của chúng ta sẽ là một đường thẳng. Tiếp theo, chúng ta chọn hai cái điểm điều khiển này. Bấm E để extrude cái điểm này. Nhấn S để scale nó và G để di chuyển nó theo trục Y. Bây giờ chúng ta thoát ra ngoài và cho nó một cái Geometry Node Modifier. Chúng ta bắt đầu node setup với lại một cái node có tên là Fillet Curve, bo tròn đường cong. Chọn Radius và limit cái radius đó lại. Chế độ Fillet chúng ta để là Poly và Count bằng 10. Setup tiếp theo sẽ đi vào Workflow, Curve to Mesh. Tôi cần một cái Curve Line và Resample nó. Count tạm để là 5 nhé. Tiếp theo chúng ta kéo kết quả từ Resample vô một cái Curve to Mesh. Phần Profile Curve thì chúng ta sẽ cắm thẳng cái đường cong mà chúng ta fillet lúc nãy. Chúng ta đang thấy có gì đó không ổn ở đây đúng không? Đúng vậy, chúng ta cần phải xoay cái Profile Curve này. Và chúng ta xoay với một node có tên là Transform Geometry. Xoay theo trục X. Cái hình chúng ta đang có nó đang hơi bị thẳng đuột. Và việc cần làm tiếp theo là chúng ta gọi một node Spline Parameter. Kéo cái factor này vào một cái map range. Tại giá trị to min tôi cho nó là 1 và to max thì tôi tạm cho nó là 1.5 đi. Lúc này thì cái hình của chúng ta nó hơi giống hình móng ngựa rồi. Việc tiếp theo chúng ta cần làm đó là quay lại cái Fillet Curve, chọn Count bằng 1 để mà cái khối chúng ta nó ít mặt lại. Chúng ta tạm thời để như thế này để dễ quan sát. Tiếp theo, chúng ta cần bật Attribute Text. Ở Node Editor chúng ta gọi một cái node có tên là Index và chúng ta bấm Node Viewer và xem ở chế độ Face. Hiện tại chúng ta đang thấy số index của các mặt. Các bạn hãy nhìn các mặt có số index từ 0 cho đến 4. Tôi muốn những mặt này đều mang số là 0. Mặt 5, 6, 7, 8, 9 sẽ mang số 1 và tương tự với những mặt còn lại. Và đây là kết quả chúng ta cần đạt được. Cách giải quyết như sau. Từ cái Profile Curve, tôi muốn đếm xem trong cái Profile Curve này có bao nhiêu điểm. Tôi sử dụng một cái node có tên là Domain Size, chọn Domain là curve, đường cong. Tôi lấy kết quả đó trừ đi 1 để lấy số index lớn nhất. Tiếp theo, tôi lấy số index của các mặt chia cho kết quả trừ vừa rồi. Bây giờ chúng ta nhìn lên viewport với lại node viewer, chú ý phải là domain face nhé. Chúng ta có những cái kết quả của phép chia vừa rồi như là 0, 0.2, 0.4, 0.6, 0.8, 1, 1.2, 1.4, 1.6, 1.8. Tiếp theo, chúng ta đưa kết quả chia đó qua một phép toán floor, nghĩa là làm tròn xuống. Và lúc này, chúng ta đã đạt được mục đích. Lưu kết quả vừa rồi với lại một cái store name attribute, chọn integer và domain là face. Chúng ta lưu với tên là surface gạch dưới ID. Trước khi vào vòng lặp, tôi cần xác định chiều cao của mỗi bậc thang. Rất đơn giản, tạo một node value, gắn tên chiều cao cho nó để dễ phân biệt. Tiếp theo là số bậc, step, sử dụng số nguyên, integer. Tôi lấy tổng chiều cao, chia cho số bậc step. Kết quả chính là chiều cao của một bậc. Dữ liệu này sẽ là khoảng cách đẩy lưới cho mỗi vòng lặp. Mọi vòng lặp phải được kẹp chặt giữa repeat input và repeat output. Tôi khai báo 3 luồng dữ liệu sẽ chạy trong một cái vòng lặp. Lưới hình học của chúng ta, mặt trên cùng của lưới và khoảng cách đẩy khối. Tại đây, dữ liệu bắt đầu được xử lý. Luồng geometry được đưa qua extrude mesh để đùn khối lên. Độ cao đùn chính là biến offset scale, cũng chính là chiều cao một bậc chúng ta đã tính toán ở ngoài và truyền vào. Xử lý xong, tôi cắm trả lưới về repeat output để chuẩn bị cho vòng tiếp theo. Chúng ta dùng mặt trên cùng của lưới với phần top của extrude mesh. Khi bạn cắm vào repeat output
thì lập tức phần repeat input sẽ xuất hiện một cái ổ cắm y chang và cũng có tên là top. Đúng với tên gọi repeat, lặp lại dữ liệu đi ra và quay ngược lại input ban đầu, chuẩn bị cho vòng lặp tiếp theo. Tôi báo cho vòng lặp biết nó phải chạy bao nhiêu lần thông qua biến iteration, tức là số bậc thang. Làm sao để nó tạo ra bậc thang giật cấp chứ không phải đùn nguyên một cục. Tôi gọi lại biến surface gạch dưới ID đã gán cho mặt từ trước. Dùng nốt compare để hỏi hệ thống surface gạch dưới ID của mặt này có đang lớn hơn số thứ tự vòng lặp hiện tại hay không. Nếu lớn hơn, nó trả về true. Cuối cùng, tôi dùng boolean match cộng and để gộp hai điều kiện. Mặt phẳng đó phải là mặt trên cùng của lần đùn trước đó. Đồng thời, surface ID của nó phải lớn hơn số vòng lặp. Và chúng ta cập nhật thông tin vào top của repeat output để làm vùng chọn cho lệnh execute ở vòng lặp tiếp theo. Việc giật cấp đã được giải quyết. Bây giờ, chúng ta có thể tương tác với khối thông qua số bậc và chiều cao tổng. Và nếu như các bạn muốn lưới nó được chia ô quát đều, thì chúng ta thêm một nốt resample curve ngay sau fillet curve của cái đường cong biên dạng ban đầu. Vậy là bài hướng dẫn của chúng ta đã xong rồi đấy. Hẹn gặp lại các bạn ở những bài khác. Bye bye!